Xin mến chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ cùng nhau làm bánh mochi nha. Đây là bánh mochi nhân thơm và bánh mochi nhân đậu xanh. Về phần mứt thơm thì Phương đã có video chia sẻ với mọi người rồi. Và còn đây là tất cả nguyên liệu để mình làm nhân đậu xanh ha. Mình sẽ sử dụng là một trái dừa khô, một nửa thì mình vắt lấy nước cốt, còn một nửa thì mình bào sợi dài như thế này để tí nữa mình trộn vào phần nhân. 150g đậu xanh đã được cà vỏ. Phần đậu xanh này thì mình sẽ mang đi vo sạch và ngâm 1 tiếng rưỡi để cho đậu xanh được mềm. Đậu xanh mình mang ngâm thì khi mà mình nấu sẽ rút ngắn được thời gian rất là nhiều. Sau khi đã được vo sạch và ngâm thì bây giờ mình sẽ bỏ vào trong nồi. Tiếp tục mình sẽ đổ cái phần nước cốt giảo. Vừa khi nãy mình đã vắt nước cốt lần đầu đó là mình lấy 100g, và vắt lần thứ hai thì mình sẽ lấy cái phần nước giảo này mình sẽ nấu đậu xanh. Cho nước sắp mặt như vậy thôi, không có cho nhiều quá thì sẽ làm đậu xanh của mình sau khi nấu xong sẽ bị nhão nha. Mình nấu trên lửa nhỏ như vậy. Và đây là thành phẩm sau khi mình đã nấu xong. Đậu xanh không nhão mà cũng không có bị khô ha. Khi vừa tắt bếp xong đậu xanh vẫn còn nóng là mình bỏ đậu xanh ra một cái tô như vậy nè. Tiếp tục cho 80g đường cát trắng vào và 20g dầu ăn, trộn đều lên. Phần nhân đậu xanh này Vân chia sẻ với mọi người thì sau khi mà nó thành phẩm thì mọi người cũng có thể làm nhân cho nhiều loại bánh khác cũng được ha. Dầu và đường đã được mình trộn đều vào trong đậu xanh. Bây giờ mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp và cho phần đậu xanh nào vào trong chảo. Mình đảo đều lên. Tiếp tục là mình đổ phần nước cốt dừa. Lúc ban đầu mình đã vắt lấy nước cốt, cái nước đầu tiên vào và bắt đầu mình sên ha. Mình sên cho đến khi mà cái nhân đậu của mình nó ráo mặt. Khi mà mình sên mứt nếu mà nhà mình có chảo không dính thì mọi người sên trên chảo không dính thì mình sẽ giảm thiểu được cái nhân của mình dính xuống đáy nồi bị cháy. Khi nhân đã ráo thì mình cho thêm 50g mè trắng rang. Thêm nửa trái dừa đã được bào sợi. Nhân đậu xanh lúc ban đầu thì mình chỉ cho là 80g đường cát trắng vào thôi. Còn nếu như mọi người ăn ngọt hơn thì có thể cho thêm đường nha. Vậy là phần nhân đậu xanh của mình đã được làm xong. Nhưng không có bị khô mà cũng không có bị nhão nha. Mình sẽ vo viên, mỗi một viên là 15g. Còn đây là nguyên liệu để làm phần vỏ bánh. 120g bột gạo, 50g bột nếp, 60g đường xay, 2 ống vani, 5g bột cốt dừa và 20g dầu ăn và 200ml sữa tươi không đường. Mình sẽ cho bột gạo, bột nếp, đường xay, bột cốt dừa vào trộn đều với nhau.
Bây giờ là 2 ống vani để tạo mùi thơm cho vỏ bánh. Tiếp tục mình sẽ cho dầu ăn và sữa tươi vào trộn đều. Mình sẽ khuấy cho bột thật là tan, không có bị vón cục nữa. Sau đó thì mình sẽ cho thêm vài giọt màu thực phẩm vào để tạo màu. Nếu mà mọi người muốn bánh của mình nó màu gì thì mình sẽ bỏ màu đó vô ha. Nếu mà không có màu thực phẩm mà mình có thời gian thì mình sẽ làm màu bằng những cái nguyên liệu từ rau củ quả cũng được. Mình sẽ dùng cây phới đảo bột lên cho đều nha. Đảo liên tục để cho bột được chín đều. Khi bột chín thì mình sẽ lấy bột ra và tiếp tục nhồi bột cho đến khi mà cục bột của mình nó chỉ còn ấm ấm thôi. Động tác nhồi bột này sẽ giúp cho cái vỏ bánh của mình nó vừa dẻo mà nó vừa mịn. Bột vừa lấy ra khỏi chảo nên là rất là nóng luôn. Mình sẽ nhồi bằng tay không có được. Mình sẽ dùng cây phới nhồi như vậy. Bột bánh của mình bây giờ nhìn rất là mịn. Như thế này là đã đạt rồi. Vân sẽ chia bột là 15g một viên. Nếu mọi người muốn bánh của mình lớn hơn thì có thể cân số gam nhiều hơn nha. Cũng với cách làm như vậy thì Vân đã làm một cái vỏ bánh màu xanh như thế này để tạo cho bánh của mình có nhiều màu. Khi mình cán bột thì mình sẽ phủ một ít bột áo lên mặt bột để khi mà mình cán bột bột sẽ đỡ dính lên cây cán. Tùy vào cái viên nhân của mình lớn hay nhỏ thì mình sẽ làm cái viên bột của mình lớn hay nhỏ. Mọi người chú ý là nếu mà cái viên nhân của mình nhỏ mà mình cán cái miếng bột lớn quá thì khi mà mình vô bột thì nó sẽ thừa bột ra rất là nhiều, là mình gói lại thì cái bánh nó sẽ không có được đẹp nha. Bây giờ về cái bánh lại cho nó tròn nè. Rồi sau khi mà mình làm xong thì mình sẽ phủ thêm một ít bột áo lên trên mặt bánh. Vậy là mình đã làm xong một cái bánh mochi. Vân sẽ thao tác lại một lần nữa cho mọi người nhìn lại ha. Bây giờ mình sẽ làm một cái bánh màu xanh.
phủ bột áo lên. Rồi, vậy là xong 2 cái bánh. Mình cứ tiếp tục như vậy đến khi hết bột và hết nhân nha. Vậy là mình đã làm xong một mẻ bánh mochi. Nhìn dễ thương không mọi người? Vân sẽ cắt bánh ra để cho mọi người cùng xem ha. Đây là bánh mochi nhân thơm. Và đây là bánh mochi nhân đậu xanh. Sau khi mình làm xong thì mình sẽ để bánh mochi vào trong ngăn mát của tủ lạnh. Bánh sẽ rất ngon khi được dùng lạnh. Một chút tỉ mỉ, một chút khéo léo là đã làm ra được một mẻ bánh mochi thật là dễ thương và rất là ngon. Vân chúc mọi người làm bánh mochi thành công nha. Xem video thấy thích xin mọi người hãy ủng hộ cho Vân bằng cách bấm đăng ký kênh nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người.